Xin chào, tôi là Hạnh. Hello everyone, my name is Hạnh from 123Vietnamese. Welcome back to our class. Today, I would like to show you how to ask two types of questions. Are you Vietnamese? And you are Vietnamese, aren't you? Is a kind of type question, right? Now, let's take a look at the first part. Are you Vietnamese? Are you Vietnamese? In Vietnamese is anh có phải là người Việt không? One more time. Anh có phải là người Việt không? What is người Việt? Người Việt means Vietnamese people, and có phải là and noun, and không is a kind of question. Are you? And I'm here means you. You is the second personal pronoun. You used to refer a man who is older a little bit than you. So, anh có phải là người Việt không means are you Vietnamese and your brother? When you want to ask a woman who is older a little bit than you will ask chị có phải là người Việt không? Are you Vietnamese elder sister? When you want to ask a person who is younger a little bit than you will ask em có phải là người Việt không? Are you Vietnamese elder younger sibling? So how to answer this kind of question? Anh có phải là người Việt không? Are you Vietnamese? If you are Vietnamese, you say yes. Vâng, tôi là người Việt. Vâng is yes in Vietnamese, and you use it in a formal way. And you can confirm, tôi là người Việt. Tôi means I. Là is to be in Vietnamese. And người Việt means Vietnamese people. So this sentence, vâng, tôi là người Việt means yes, I'm Vietnamese. So if you are not Vietnamese, how will you say? Không, tôi không phải là người Việt. Right? Không means no. Tôi không phải là. Tôi means I. Không phải means not. And là is to be in Vietnamese. And người Việt means Vietnamese people. So this sentence, không, tôi không phải là người Việt means no, I'm not Vietnamese. So from this example here, you can see that if you want to ask, are you? And now, you have a structure, có phải là, and now, and không. So I will give you other examples. Are you? Chị có phải là Hạnh không? Hạnh is a name. So the sentence, chị có phải là Hạnh
không means are you hạnh? And remember that chị is the second personal pronoun. You use chị to refer a woman who is older than you. Next, anh có phải là bác sĩ không? What does bác sĩ mean? Bác sĩ means a doctor. And anh means you. You use anh to refer to a man who is older a little bit than you. So the sentence, anh có phải là bác sĩ không? Means, are you a doctor? Next, em có phải là người Nhật không? What is người Nhật? Người means people and Nhật means Japan. So, người Nhật means Japanese. So this sentence, em có phải là người Nhật không? Means, are you Japanese? Right. Now let's move on to the second part of our lesson today. You are Vietnamese, aren't you? It's a kind of tag question, right? How to ask, are you Vietnamese, aren't you? Anh là người Việt, phải không ạ? One more time. Anh là người Việt, phải không ạ? Right. And you see this phrase, anh là người Việt. Anh is you and your brother. Là is to be in Vietnamese. And người Việt means Vietnamese people. When you say anh là người Việt means you are Vietnamese. But when you add the phrase phải không at the end of the sentence, it will become a kind of tag question. Means you are Vietnamese, aren't you? Anh là người Việt, phải không ạ? And remember that it's just an additional word that you put at the end of the sentence to show your respect to the person you are speaking to. Chị là người Việt, phải không ạ? You are Vietnamese, aren't you? And your sister? Chị and your sister. Em là người Việt, phải không? You are Vietnamese, aren't you? So how to answer this question? Actually, the way you answer this kind of question, anh là người Việt, phải không ạ? It's totally like the way you answer the question. Are you Vietnamese? If you are Vietnamese, you say yes. Vâng, tôi là người Việt. Yes. Vâng. I am Vietnamese. Tôi là người Việt. And how to say no? You say không. Tôi không phải là
người Việt. Không means no. Tôi means I. Không phải là be not. So, tôi không phải là người Việt means I'm not Vietnamese. So now I will give you other example with phải không. Remember that when you put the phrase phải không at the end of the sentence, it will become a kind of tag questions. Aren't you? Don't you? Isn't it? Let's see other example. Anh là kỹ sư phải không? Anh là kỹ sư phải không? What is kỹ sư? Kỹ sư is the name of the job, means an engineer. So this sentence, anh là kỹ sư phải không? Means you are an engineer, aren't you? Next. Anh làm việc ở Hà Nội, phải không? What does làm việc mean? Làm việc is a verb, means to work. And Hanoi is Hanoi, the capital of Vietnam. So, anh làm việc ở Hà Nội, phải không? Means you work in Hanoi, don't you? Right. Chị mệt, phải không? One more time. Chị mệt, phải không? Okay. Mệt is an adjective, means tired. And chị mệt, phải không? Means you are tired, aren't you? Right. Now I would like to show you a short conversation between two people. This is Trang, a Vietnamese girl, and this is Sun, a Korean girl. Trang is younger a little bit than Sun. Chào chị ạ, em tên là Trang. Chào Trang, chị tên là Sun. Chị có phải là người Hàn không? Vâng, chị là người Hàn. Em là người nước nào? Em là người Việt. Em là sinh viên. Chị Sơn là giáo viên phải không? Không, chị không phải là giáo viên. Chị là bác sĩ. Right. And remember that Trang is younger than Sun, so Trang has to call herself em, and she has to call Sun chị. Trang ask, chị có phải là người Hàn không? Có phải là and now. Không, có phải là. Now không is the structures to ask, are you? So, chị có phải là người Hàn không? Means, are you Korean? And Sun answered, vâng,
Chị là người Hàn. Yes, I am Korean. And Trung asked, chị Sơn là giáo viên, phải không? Phải không? When phải không is put at the end of the sentence, it will become the tag question. And giáo viên, do you remember? Giáo viên means a teacher. So the sentence, chị Sơn là giáo viên, phải không ạ? Means, are you a teacher? Or you are a teacher, aren't you? And is an additional word that you put at the end of the sentence. Right. And Sun answered, không. No. Chị không phải là giáo viên. Okay. Không phải là means be not. So, chị không phải là giáo viên means I'm not a teacher. And she said, chị là bác sĩ. Bác sĩ. A doctor. I'm a doctor. So, I'm not a teacher. I'm a doctor. Right? So that is the end of our lesson today. So in conclusion, today you learned 2 types of questions. Are you Vietnamese? And the tag question, you are Vietnamese, aren't you? I hope that you will find this video useful. So if you have any comments or any questions, please feel free to put them in the comment section below. Thank you a lot for your attention. Tạm biệt. Goodbye.